Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm xúc xích và mình không cần phải dùng bất cứ loại phụ gia nào, ngay cả bột nổi nữa. Vì vậy rất là phù hợp để cho những em nhỏ ăn và Diễm nghĩ em nhỏ cũng sẽ rất là thích luôn. Công thức hôm nay Diễm chia sẻ đơn giản và mình có thể biến tấu tùy theo khẩu vị và sở thích của mình. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món xúc xích thịt gà này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm giới thiệu 3 cái gia vị để mình nêm vào trong xúc xích thì có muối, đường và bột ngọt. Muối thì nếu mà tính theo phần trăm của thịt là mình sẽ dùng 2% hoặc là cao hơn tí xíu cũng được, nhưng mà không có được thấp hơn. Tại vì muối sẽ giúp cho protein trong thịt nó giữ nước, đồng thời nó cũng sẽ tạo cho thịt có độ dai hơn. Gia vị thứ hai đó chính là đường, thì đường Diễm cũng dùng là 2% so với thịt. Nếu mà mình ăn ít ngọt hoặc là mình khẩu vị người miền Bắc thì mình có thể giảm lại, không có sao hết nha. Và thêm một cái gia vị nữa đó chính là bột ngọt. Nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình có thể bỏ qua, nhưng mà có bột ngọt nó sẽ làm cái vị của thịt nó được vừa vặn hơn, nó không quá mặn hoặc là quá ngọt. Và bột ngọt mình dùng tỷ lệ là 1% so với thịt. Và để cho xúc xích khi mà mình luộc xong nó không bị co lại, đồng thời tăng thêm cái hương vị thì ở đây Diễm có thêm bột sữa. Thật ra nếu mà mình làm xúc xích thì mình nên dùng cái bột sữa tách béo, nhưng mà Diễm không có bột sữa tách béo thì Diễm dùng cái bột sữa nguyên kem này, Diễm thấy cũng rất là ngon. Và bột sữa nếu mà mình tính theo tỷ lệ so với thịt thì từ 2 cho tới 2,5% nha. Thêm một cái nguyên liệu phụ mình cần cho công thức xúc xích này đó chính là tinh bột. Thì Diễm thấy mình dùng tinh bột khoai tây hay là tinh bột năng đều được ha. Diễm thì Diễm thích dùng tinh bột khoai tây hơn. Và nếu tính tỷ lệ theo cái lượng thịt thì tinh bột này mình sẽ dùng là 2%, giống như là muối với đường. Và tại vì mình không dùng bất kỳ cái loại phụ gia nào đó, vì vậy mình phải luôn giữ cho thịt lạnh. Và để xay thịt cho thịt lạnh thì mình nên có nước đá lạnh nha. Diễm ở đây Diễm có vài cục nước đá và nước lạnh nè. Diễm sẽ cho vào trong tủ lạnh, Diễm đợi tới khi nào mà mình xay thịt mình sẽ lấy ra. Như vậy mình sẽ có một cái hỗn hợp nước này rất là lạnh, giữ cho thịt xay nó được dẻo dai hơn. Để nhồi xúc xích thì Diễm dùng cái ruột heo người ta làm sẵn như vậy. Nếu mà mình ở Na Uy thì mình vô mini nha, mình lợi cái chỗ mà quầy thịt heo mình mua là có. Nếu mà không có cái ruột heo tươi này thì mình dùng cái vỏ collagen cũng được luôn. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về thịt thì xúc xích thịt gà, vì vậy mình cần thịt gà nha. Và tùy mình thích, mình có thể dùng thịt đùi gà hay là thịt tức gà đều được. Diễm thì Diễm thích có cái vị béo đó, vì vậy Diễm dùng thịt đùi gà. Thì để tiện ở Na Uy Diễm mua cái thịt gà xay sẵn này, thì trên cái gói sẽ có ghi ở đây là thịt đùi gà. Mình nên xem ha, và mình nên chọn cái loại là nó chưa có muối với nước, tại vì mình sẽ cho một cái lượng muối và nước vào như vậy mình dễ canh chỉnh hơn. Còn nếu mà mình không tìm được thịt xay sẵn thì mình cứ lóc thịt đùi gà ra, sau đó mình băm nhỏ thôi. Và lưu ý là mình phải dùng thịt tươi, thịt chưa có đông đá ha. Công thức hôm nay thì mình cần 400g, và ở đây Diễm có một cái túi ni lông này cất vào trong tủ đông đá được nè. Cái dung tích của nó là 4 lít. Và bây giờ mình sẽ cho 400g thịt gà vào đây. Sau đó mình sẽ cân ra 8g muối. Thì như Diễm giới thiệu lúc đầu cái lượng muối so với lượng thịt là 2%. Vì vậy 400g thịt gà thì mình cho 8g muối. Và mình chỉ ướp muối vào trong thịt gà thôi nha. Tại vì mình không có dùng phụ gia đó, vì vậy mình sẽ ướp muối vào trong thịt gà trước như vậy. Và mình bóp cho thiệt là đều. Sau đó mình sẽ mang mình cất vào trong tủ đông đá. Mình ướp muối trước với thịt như vậy thì muối sẽ giúp cho protein trong thịt gà nó sẽ dai hơn. Mình dàn thịt ra mỏng nha, sau khi mà mình đã bóp đều rồi, có độ dày khoảng 1cm. Và bây giờ mình mang mình cất vào trong tủ đông đá từ 90 cho tới 120 phút, sau đó mình mới lấy ra mình xay. Để làm cho nhanh gọn nhẹ đó thì Diễm dùng cái máy xay này. Thì cái máy này nó được 6,5 khắp và công suất của nó là 700W. Thì Diễm thấy mình xay được tối đa gấp đôi công thức này, tức là 800g thịt. Và khi xay thì mình dùng cái lưỡi dao bằng sắt nha. Còn nếu mà mình làm với lại cái số lượng nhiều hơn thì mình có máy quết mình dùng máy quết cũng được nữa. Đây là thịt mà Diễm đã để trong tủ đông đá được gần 2 tiếng thì mình thấy nó phải đông cứng một phần nha. Ở giữa nó còn mềm tí xíu cũng không sao, nhưng quan trọng là ít nhất 2/3 nó phải đông cứng như là đá vậy. Như vậy mình xay thì cái thịt gà này nó mới dai.
Mình cho hết thịt gà vào trong cái cối xay nè. Mình nên dùng muỗng ha, hoặc là nếu mà thịt nó còn cứng thì mình có thể bẻ ra, như vậy giúp cho máy nó xay được dễ dàng hơn. Đầu tiên thì Diễm bật số 1, tức là tốc độ thấp, và Diễm xay cái thịt gà này trong thời gian là 30 giây. Lúc này mình xay để cho thịt gà nó tơi ra, chứ mình chưa có xay nhuyễn ha. Để Diễm mở ra cho mình xem. Đây là Diễm đã xay được 30 giây. Mình nên dùng muỗng đó mình tơi cái thịt ra, tại vì thịt nó lạnh thì nó dễ bị dồn lại thành một cục. Rồi bây giờ tiếp tục mình bật máy lên và mình để số 2 là tốc độ cao. Và mình lấy 100g nước đá lạnh nha. Lưu ý mình nên cân cho chính xác 100g nước đá lạnh và mình cho từ từ vào trong thịt. Và tổng cái thời gian xay lúc này đừng có quá 1 phút ha. Mình cho làm sao hết nước đá và mình canh mình xay không có quá 1 phút là được. Quan trọng là cho nước nó hòa đều vào trong thịt, và lúc này thịt nó cũng nhuyễn hơn. Đó, đây là Diễm xay gần 1 phút nè. Mình thấy lúc này thịt nó bắt đầu nó chuyển sang cái màu hồng nhạt và nó dẻo, là thịt nó đã dai rồi đó. Thì lúc này mình mới cho những cái gia vị còn lại vào. Đầu tiên là 8g đường, là 2% so với 400g thịt. Tiếp theo là 4g bột ngọt, là 1% so với 400g thịt. Tinh bột thì Diễm cho 8g, là 2% so với 400g thịt. Và cuối cùng là 10g bột sữa, là 2,5% so với 400g thịt. Rồi mình bật máy lên, mình để cái tốc độ cao là số 2 nha, và mình xay thêm 30 giây. Với máy xay thì mình không có nên xay lâu ha, mình xay lâu dễ làm nóng máy, nóng cái trục thì thịt nó bị bở. Rồi mình dùng cây quét bột đó mình tém cho thịt nó gọn lại. Và sau khi tém gọn rồi thì mình tiếp tục mình xay ở cái tốc độ cao thêm 30 giây nữa. Thì sau 30 giây này là mình đã được giống như là cái giò sống luôn đó, để mình làm xúc xích. Và nếu mà mình muốn xay nhuyễn hơn nữa thì mình có thể xay thêm, nhưng mà mình cần kiểm tra coi thịt còn lạnh hay không. Và nếu mà mình xay nước lạnh mà trong đó có nước đá cục thì mình phải xem cái đá cục này nó đã nhuyễn ra hết chưa, đã tan hết chưa. Tổng cộng thời gian mình xay thịt chưa tới 3 phút mà mình thấy cái thịt nó nhuyễn, nó dẻo và nó phải chuyển sang màu hồng như vậy. Như vậy thì cái xúc xích mình làm xong nó mới dai mới ngon. Và cái dụng cụ nhồi xúc xích thì tùy mình có cái loại nào. Thì cái này giống như cái quặng đó Diễm mua ở IKEA nha. Mình có thể làm, nhưng mà cái này thì nói chung mình làm nó hơi thủ công và nó sẽ hơi lâu, hơi khó hơn. Thì trong video lạp xưởng đó Diễm dùng cái dụng cụ này. Trong khi Diễm coi trên net thì Diễm thấy có giới thiệu cái dụng cụ nhồi xúc xích thủ công nữa, và Diễm mua thử đó. Diễm mua cũng lâu lắm rồi không có lấy ra dùng, nhưng mà hôm nay quay video thì Diễm cũng lấy ra làm thử, và Diễm thấy thật ra nó đơn giản nhưng mà làm cũng được lắm luôn. Đó, mình cho thịt vào và mình ấn mình ép xuống thôi. Thì lúc mà làm thì mình sẽ gắn cái này vào nha. Và ruột heo thì mình cứ làm theo như trên cái bao bì nó hướng dẫn, là mình sẽ ngâm trong nước lạnh 20 phút, sau đó mình xả mình rửa sạch là mình có thể xài được. Ruột heo thì mình nên nông nó ra như vậy, một đoạn khoảng 10 cm ha. Nhiều chút để tí xíu nữa mình cột cho nó dễ đó. Rồi mình trồng vô ngay chỗ cái ống để mình nhồi thịt ra nè. Mình nên kéo cho ruột heo nó lên cái ống này cao chút, để khi mà thịt nó tuôn ra đó, nó không có bị tuột. Rồi sau đó mình cứ múc thịt mình cho vào thôi. Và Diễm thấy mình cứ nhồi hết một cái lượng thịt đủ trong cái ống này thì mình cột xúc xích lại. Tại tí xíu Diễm sẽ quay cho mình xem Diễm cứ thử cứ dồn hết, mình không có cột lại thì lúc mà mình bóp rất là dễ bị rách cái ruột. Khi mà ấn thịt xuống thì mình cứ ấn từ từ thôi nha. Đó, mình thấy thịt nó ra như vậy thì mình dùng tay mình bóp cho thịt nó dàn đều trong cái ruột heo nè. Sau đó mình mới tiếp tục mình ấn tiếp. Và như Diễm nói hồi nãy đó, Diễm thử, Diễm cho hết thịt vào một lượt luôn, mình không cột lại. Thì cái lúc mà mình dùng tay mình bóp cho thịt nó đều ra thì đó, cái ruột nó sẽ bị rách như vậy. Rất là mất công mình luôn, là mình phải mở thịt ra rồi mình dồn lại ha. Vì vậy Diễm thấy nếu mà mình dùng cái đồ như Diễm thì một lần là mình ngưng, tức là mình đừng cho thêm thịt vào nữa.
rồi mình cột lại. Thì một đoạn như vậy á, tùy mình thích cái cây xúc xích dài hay ngắn á, mình sẽ làm được từ 3 cho tới 4 cái cây xúc xích nhỏ. Thì với cái 400g thịt này Diễm chia làm 3 lần thì Diễm thấy rất là vừa. Khi mà dồn thịt vào rồi á, thì mình sẽ cột một đầu lại nha. Sau khi cột xong á, thì mình sẽ dùng tay mình bóp. Mình bóp như vậy để thịt nó được dàn mỏng hơn và nó không có phải thịt nhiều quá trong một đoạn. Tại vì nếu mà mình dồn thịt căng quá lúc mà mình luộc á, thì cái vỏ ruột heo này nó sẽ bị rách, nó đẩy thịt ra. Đó, Diễm bóp cho Diễm cầm Diễm thấy mềm và Diễm chia ra như vậy. Khi mà chia đều xong hết rồi thì mình sẽ túm, mình cột cái đầu còn lại. Và Diễm lấy cái ruột heo này nè, Diễm cột lại như vậy để Diễm chia. Còn nếu mà mình không thích dùng cái ruột heo thì mình có thể dùng cái dây cô tông cũng được luôn. Mình cột lại như vậy ha, chứ mình xoắn không thì lúc mình luộc nó dễ bị bung ra trở lại. Đây là Diễm đã dồn xong rồi. Và khi mà dồn ruột xong rồi á, mình đi luộc liền luôn ha. Và cái nước luộc á, Diễm có lưu ý là mình sẽ bắt lên cho cái nước này nó tới nhiệt độ tối đa là 80 độ C thôi, tức là không hơn 80 độ C, có thể dao động từ 70 cho tới 80 độ C được, nhưng mà đừng có cao hơn, tại vì nếu mà mình luộc trong nước sôi á thì cái xúc xích nó sẽ dễ bị nứt. Đó, cái nước mà 80 độ C là như vậy nè, mình thấy khói nó tỏa lên, đồng thời những cái bọt khí bên dưới nó cũng không có to quá. Nếu mà mình không có cái đồ đo nhiệt độ đó thì mình cứ nhìn như vậy ha. Nhiệt độ của nước đạt 80 độ C rồi thì Diễm cho xúc xích vào Diễm luộc. Và nếu mà lúc mà mình làm hơi lâu và cái thịt nó không có còn quá lạnh á, thì mình luộc trong vòng 12 phút ở nhiệt độ từ 70 cho tới 80 độ C thì xúc xích nó chín ngon. Còn nếu mà mình làm nhanh á, thịt còn rất là lạnh á, thì mình luộc cũng phải 15 phút nha. Và thỉnh thoảng á, mình lấy cái cây quét bột hoặc là đũa bếp cũng được. Mình sẽ ấn cái xúc xích xuống, như vậy cái xúc xích nó sẽ được chín đều hơn. Và lưu ý là cái nước nó chỉ nóng như vậy thôi, nó không được sôi nha. Nếu mà nó sôi quá thì cái xúc xích này nó sẽ bị nứt. Mình bóp vào thì mình thấy rất là mềm nhưng mà bên trong đã chín rồi. Nếu mà mình làm y như Diễm chia sẻ, mình canh nhiệt độ và cái lượng thịt cũng như vậy. Vớt xúc xích ra thì mình ngâm liền vào trong cái thau nước lạnh sạch. Như vậy giúp cho cái xúc xích mình nó giữ được cái màu trắng. Và mình đợi nguội tí xíu là mình có thể ăn được, hoặc mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Mình có thể bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được 2 tuần. Để Diễm quay gần cái xúc xích cho mình xem. Công thức và cách làm rất là đơn giản, nhưng mà khi mình ăn mình thấy cái vị nó thơm thịt gà và cái gia vị cũng vừa ăn lắm, và Diễm nghĩ dễ ăn cho những em nhỏ. Còn nếu người lớn mình thích á, thì mình có thể cho thêm bột hành, bột tỏi nè, mình cho tiêu thì tiêu trắng cái xúc xích nó sẽ đẹp hơn, mình cho tiêu đen cũng được, những cái loại rau thơm hoặc là lá khô. Công thức này rất là đơn giản, không cần phụ gia, mà khi mình ăn mình sẽ thấy cái xúc xích nó mềm, nó béo và vẫn có độ dai. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món xúc xích này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.